Đây. Dạ em Hiền xin chào mấy anh nha. Đầu video thì mấy anh ơi cho em Hiền xin chúc cho mấy anh mình có thật là nhiều sức khỏe nha. Công việc thì lúc nào cũng thuận lợi may mắn nha mấy anh ơi. Thì hôm nay là mình đã bước sang một cái đầu năm mới rồi. Thì chắc chắn là mấy anh cũng đang có nhu cầu tìm một cái dòng máy hàng để mình có thể đi làm công trình hành nghề. Thì thôi hôm nay em Hiền cũng lên lại một cái video ngắn nha. Thì cái mẫu này dành cho mấy anh đi làm nhà tiền chế nè, hàng biển quảng cáo, sắt hộp, inox, sắt dây, lưới kẽm gào B40, đặc biệt là sắt dày 6 ly đổ lại á. Thì em Hiền sẽ giới thiệu cho anh một cái mẫu máy hàng đời mới nha. Thì cái dòng này nó sẽ thuộc dạng phân khúc là chuyên que 2 ly 5, nhưng mà nó sẽ có hỗ trợ cả đũa hàng 3 ly 2 cho mấy anh mình dễ sử dụng luôn nha anh. Thì hôm nay là giới thiệu cho anh một cái dòng máy hàng chuyên que Yuko AGC 220 đến từ thương hiệu của Nhật giùm em nha. 2 ly 5 thì mấy anh kéo cho em là cả ngày nè. Còn nếu như mà 3 ly 2 á thì em Hiền sẽ bao cho mấy anh kéo một ngày tầm 40 que quay đầu cho em là ok nha. Dòng này nó sẽ thuộc dạng là phân khúc là sát tầm trung, nhưng nó sẽ là cọc lớn nha. Thì mẫu máy hàng này á, nó nặng cho mấy anh mình á là 3,2 kg, còn cọc nó sẽ là cọc lớn, rất là tiện cho cái việc á là mấy anh leo trèo di chuyển trên cao rất là dễ dàng giùm em nha mấy anh. Thì cái mẫu này là mẫu đời mới luôn, nó sẽ có thêm cho mình một cái tính năng cực kỳ an toàn, đó là tính năng chống giật nè, chống dính que nè, và cán nước nhẹ đầy đủ cho mấy anh luôn. Em nói với mấy anh á, cho nên là trong cái quá trình mấy anh đi làm công trình hành nghề là xài bao ok giùm em luôn nha, xài thoải mái. Thì cái mẫu này á mấy anh nhìn thấy không, cái quai sắt nó cũng rất là chắc chắn nè, quai sắt cực kỳ chắc chắn luôn. Và cái màu chủ đạo của con máy nó sẽ là màu vàng. Rồi ở mặt trước công ty thiết kế cho mình 2 khớp nhựa, quay lại mặt sau cũng có cho mình là 2 khớp nhựa luôn. Để 4 khớp nhựa như thế này nó sẽ hạn chế được cái sự va đập móp mép, và nó bảo vệ cái độ bền cho máy mình rất là lâu nha anh. Nhiều khi á, mình leo trèo trên cao mình lỡ va chạm một cái, nó có thể là nếu mà không có những cái này á thì nó sẽ bị móp méo hoặc nó có bị bể luôn đó. Cho nên là nhiều khi á là mấy anh va chạm á thì nó sẽ bị móp chỗ này nè đó, nhưng mà có cái này nó bảo vệ rất là an toàn nha. Thì khi mà mấy anh ơi, nếu mà mấy anh có mua hàng ủng hộ em Hiền á, thì cái điều đầu tiên mấy anh nhận hàng nhớ là kiểm tra giùm em nha, có tem bảo hành chống hàng giả như thế này nè thì mấy anh mới nhận giùm em, không có thì mấy anh hoàn đơn trả về nha. Nếu như mà mấy anh mua hàng á mà không có tem bảo hành chống hàng giả thì chắc chắn á là mấy anh mua trúng hàng nhái, hàng trôi nổi trên thị trường này. Dòng chính hãng là phải có tem mạc đầy đủ giùm em nha. Nhớ những gì em Hiền nói nha mấy anh. Thì thôi đầu video để em xin báo giá cái dòng máy hàng que chiên 2 ly 5 có hỗ trợ 3 ly 2 cọc lớn đến từ dòng thương hiệu Yuko của Nhật cho mấy anh đi làm nghề. Em báo giá cho mình dễ tham khảo luôn nha. Hiện tại cái mẫu này em Hiền đang chốt giá là 1.700.000. Nhưng mà hôm nay ở trong cái tháng Giêng nha, nếu như mà anh nào mà xem được cái video của em Hiền ở đầu năm mới này á, mấy anh mà chốt đơn thì em giảm cho mấy anh mình chỉ còn có 1.300.000 một con máy hàng que phân khúc á là tầm trung như thế này. Và khi mấy anh chốt máy hàng thì em Hiền sẽ có tặng kính hàng cho mấy anh luôn, kính hàng điện tử đổi màu, xài bằng năng lượng của mặt trời, mấy anh xài hết pin đem ra ngoài phơi nắng giùm em tầm 45 phút hoặc 1 tiếng, khi nó đầy pin thì mấy anh sẽ đem vô sử dụng tiếp giùm em nha. Và kính hàng này hiện tại em Hiền đang bán giá 150, nhưng mà hôm nay là tặng free cho mấy anh luôn nha, không tốt 1.000 nào hết, cho nên là tranh thủ nha mấy anh. Rồi em tặng kính hàng, kế tiếp em có tặng que đũa hàng cho mấy anh luôn. Đây, khi mà mấy anh shipper giao hàng tới cho mấy anh á thì mấy anh mình cứ là bật công tắc nguồn phía sau lên là test máy giùm em, mình đốt 1 que 3 4 que gì tùy ý mấy anh. Mấy anh đốt khi nào mà thấy cái dòng này nó ok, nó ngon lành giống như là em Hiền nói á thì mấy anh thanh toán giúp em nha, cho nên là cứ test thoải mái nha. Thì bây giờ em nói quà tặng rồi, bây giờ em sẽ nói phụ kiện đi kèm. Thì cái dòng này phụ kiện đi kèm nó sẽ có cho mấy anh một bộ dây kèm hàng kẹp mát và dây hàng que. Và cái kẹp mát em sẽ hỗ trợ đổi kẹp mát lớn như thế này cho mấy anh mình sử dụng, nó rất là bền nha. Mình đi làm công trình hành nghề mình không có sợ á là hư bậy hư bạ đâu nha mấy anh. Thì kẹp mát nó sẽ dài cho mấy anh là 1,5 m nha. Còn cái dây hàng que nó sẽ dài cho mấy anh mình nó là tới 3,1 m lần, rất là tiện cho cái việc là mấy anh leo trèo trên cao là thoải mái. 3,1 m nha. Thường á cái mẫu que á đợt trước á thì em chỉ hỗ trợ cho mình là 2,7 m thôi, còn riêng cái lần này á là em hỗ trợ cho mấy anh tới 3,1 m lần, leo trèo trên cao cho em là thoải mái nha. Rồi kế tiếp là em sẽ có cho mình một cái mặt nạ cầm tay như thế này, một cái tay cầm của mặt nạ và một cây búa chà gõ xỉ. Đầu này mình gõ quay để mình chà cho em nha. Thì nãy giờ vô là báo giá tư vấn cho mấy anh, nhưng mà vẫn là chưa cho mấy anh số điện thoại để mấy anh chốt đơn đúng không? Rồi anh nào muốn chốt được cái mẫu máy hàng Yuko AGC 220 đến từ thương hiệu của Nhật để mình đi làm nghề thì mấy anh ơi cứ là liên hệ trực tiếp cho em Hiền. Số điện thoại của em Hiền là 0705 980 116 nha. Và khi mấy anh alo thì em Hiền sẽ giao tới tận nơi cho mấy anh luôn. Mấy anh nhận hàng cứ kiểm tra nha,
test máy cho em Hiền, ok thì mở thanh toán nha. Không ok mấy anh hoàn đơn trả về cho em và máy hàng thì em Hiền sẽ có bảo hành cho mấy anh xài 2 năm. Trong vòng 15 ngày đầu tiên mấy anh xài máy lỗi máy hư máy trái thì mấy anh cứ nhắn em sẽ hỗ trợ đỡ máy mới cho mình nha. Cho nên là mấy anh cứ yên tâm nha. Thì nãy giờ là giới thiệu báo giá rồi, bây giờ em sẽ nói qua cái phần vấn đề chức năng một xíu cho mấy anh mình dễ tham khảo nha. Thì cái dòng máy que mấy anh nó rất là dễ sử dụng. Mẫu này nó một chức năng nó sẽ có cho mình là một nút chỉnh nha, một nút chỉnh, và cái đồng hồ hiển thị nó sẽ nằm ở bên đây, và cái đồng hồ hiển thị là cái đồng hồ hiển thị đời mới nha. Rồi hai cái đèn báo nhiệt và báo lỗi nè, cọc nó sẽ nằm ở dưới hai cái cọc lớn như thế này, dấu cộng và dấu trừ. Dấu cộng mấy anh sử dụng cho em cái dây hàng que nha, dấu trừ mấy anh sử dụng cho em là cái dây kẹp mát giùm em. Rồi quay lại phía sau này mấy anh ơi, có cho mình một cây quạt tải nhiệt nè, một cái công tắc nguồn ở phía trên nè. Mẫu này nó như thế này cho em bao cho mấy anh kéo một ngày liên tục từ 6 đến 8 tiếng cho em là thoải mái nha. Mẫu này em nói với mấy anh xài cực kỳ im luôn, nhiều khi mấy anh mua rồi mấy anh thích mua nữa đó. Đó thì đầu video em có nói là mẫu này nó bắt mắt nhạy nè, hàng tốt nè. Thì bây giờ em sẽ đi test trực tiếp cho mấy anh mình tham khảo xem cái dòng Yuko AGC 220 em Hiền nói hàng ngon hàng khỏe có đúng không nha mấy anh. Dạ rồi bây giờ em Hiền đi test cái con Yuko AGC 220 cho mấy anh nha. Dòng này nó là chuyên cho mấy anh đi làm công trình này, cọc của nó sẽ là cọc lớn và mấy anh xài 2ly5 đến 3ly2 cho em. Đi làm công trình máy này có tính năng chống giật, chống dính que cho mấy anh nhìn nè. Bên em dịnh trực tiếp luôn nha. Đó, cọc nó là cọc lớn nên là mấy anh xài công trình là bao khỏe luôn. Bây giờ em thì sẽ đi test cái mẫu này trực tiếp cho mấy anh xem. Em sẽ có 3 cái que đũa hàng nha. Thứ nhất là đũa 2ly5, 3ly2 và 4ly. Thì bây giờ em Hiền sẽ lấy cái đũa 2ly5. Em Hiền test trực tiếp trên cái miếng sắt hộp trước. Rồi tí nữa em Hiền sẽ test trên sắt dày nha. Thì mấy anh xài mà cái đũa 2ly5 thì mấy anh chỉnh cho em cái dòng hàng trên 120 đổ lại. Đó. Bây giờ em Hiền sẽ hàng cho mấy anh xem. Đây. Trước khi mấy anh hàng test máy vậy đó mấy anh thì phải mồi trước nha. Đó. Đây. Rồi mấy anh thấy không, nó tiếp mát rất là nhanh nha mấy anh. Cái mẫu này để vô là tiếp mát, để vô là bắt mát rất là nhạy nha. Thì bây giờ em Hiền sẽ gõ ra cho mấy anh coi cái mối hàng đó nha. Đây. Rồi mấy anh ơi nhìn cái này, bóng nó sáng trưng luôn. Đó. Rất là chắc nha mấy anh. Sáng bóng. Rồi bao đẹp luôn. Và bây giờ em Hiền sẽ hàng trên cái đũa là 3ly2, em Hiền hàng trên sắt dày nha. Sắt này nhiêu ly? Sắt dày 10 ly nha mấy anh. Sắt dày 10 ly nha. Đó, bây giờ em Hiền sẽ kéo trên cái đũa 3ly2 mấy anh dòm giùm em nha. Đây. Nếu mà mấy anh kéo 3ly2 thì chỉnh cho em cái dòng hàng khoảng 190 đổ lại nha, 190. Sắt dày 10 ly nha mấy anh ơi. Đây. Để 3ly2 em quay nguyên cái con máy cho mấy anh xem nè. Đây, mấy anh thấy không? Em kéo mà liên tục luôn. Cái đũa 3ly2 nha. Kéo hơn nửa đũa đó. Và bây giờ em Hiền gõ cái lớp xỉ nè. Nó tự ngóc đầu anh luôn á mấy anh gõ nhẹ cái là nó ra nè mấy anh nhìn giùm em cái mối hàng nha. Đó, bóng sáng chắc, nói chung là cái độ mà bồi đắp của nó rất là cao nha. Đây mấy anh nhìn giùm em nha. Bao cho mấy anh xài luôn. Đó, sắt dày 10 ly mà nó ngấu cỡ đó đó mấy anh. Rồi bây giờ em Hiền sẽ kéo trực tiếp trên cái đũa 4 ly cho mấy anh nha. Đũa 4 ly nha, mấy anh vào giùm em nha. Đây, đó. Cái đũa 4 ly này là em Hiền test cho mấy anh xem là coi là cái độ bắt mát với lại cái độ nhạy lửa nó có mạnh không nha. Chứ mấy anh mua cái mẫu này về là mấy anh xài cho em Hiền là 2ly5 đến 3ly2 nha. Đó, cái mẫu này là test cho mấy anh tham khảo coi là con máy nó mạnh hay không thôi. Chứ mấy anh đừng có mua về mà hàng 4 ly là chết em luôn á.
nha. Rồi mấy anh thấy em hàng trên cái đũa 4 ly mà em kéo liên tục luôn nè mấy anh. Thôi nha. Rồi. Cái đậu ngấu đó. Cái lết sỉ mình không cần phải gõ luôn đó mấy anh, lấy tay khều khều ở ra rồi nha. Đây. Nhìn giùm em nha. Đó, đũa 4 ly trên sắt dày 10 ly nha. Rất là bóng sáng giùm em nha mấy anh. Độ ngấu thì thôi không có gì phải bàn á. Đây tham khảo giùm em cái mẫu Yuko AGC 220 chiên que 2 đi 5 3 đi 2 đi công trình nha. Dạ mấy anh ơi, nãy giờ là mấy anh có thấy em Hiền test cái dòng máy hàng chiên que Yuko AGC 220 hàng chiên que đến từ cọc lớn, đến từ thương hiệu Yuko của Nhật không? Mấy anh thấy là em Hiền hàng đa năng luôn, thấy sắc hợp inox sắc chày, và mấy anh thấy cái độ bắt mát như thế nào, rất là nhạy nha. Cho nên anh nào đi làm nhà tiền chế nhanh tay chốt em mẫu này. Em xin báo giá lại một lần nữa nha anh, 1.700.000. Hôm nay anh nào xem được cái video của em Hiền chốt đơn, em Hiền giảm cho anh chỉ còn có 1.300.000 thôi. Và khi mà anh chốt đơn em có tặng kính hàng và que đũa hàng cho mình sử dụng nha. Nhưng mà anh nào mà muốn chốt được mẫu này thì nhớ là phải gọi đúng số của em Hiền nha. Số của em Hiền là 0705 980 116 nha. Và khi mà anh alo em sẽ giao tới tận nơi cho anh luôn. Anh nhận hàng cứ kiểm tra test máy cho em nè, ok thì mới thanh toán nha. Không ok mấy anh hoàn đơn trả về cho em và máy hàng thì em Hiền sẽ có bảo hành cho mấy anh xài là 2 năm. Trong vòng 15 ngày đầu tiên á, mấy anh xài máy lỗi máy hư máy trái thì mấy anh nhắn em sẽ hỗ trợ đổi máy mới cho mấy anh nha. Cho nên là mấy anh cứ yên tâm nha. Dạ thôi mấy anh ơi, nãy giờ là cái video em Hiền có tư vấn nè, có báo giá và test máy đầy đủ rồi, thì thôi em Hiền cũng xin là tạm dừng cái video ở đây nhé mấy anh.